Đêm hè oi ả năm 1442, tại hành cung Lệ Chi Viên, một vị vua trẻ tuổi của Đại Việt bỗng ngã xuống và qua đời trong bí ẩn. Cái chết bất ngờ ấy đã mở màn cho một vụ án chấn động lịch sử. Án tru di tam tộc giáng xuống Nguyễn Trãi, bậc khai quốc công thần, tác giả của Bình Ngô Đại Cáo. Phải chăng nó là cái chết tự nhiên, hay là một âm mưu thâm độc? Ai là kẻ thực sự đứng sau? Vì sao một người suốt đời vì dân, vì nước lại trở thành tội nhân thiên cổ? 6 thế kỷ đã trôi qua, bí ẩn Lệ Chi Viên vẫn chưa có lời giải cuối cùng. Nhưng câu chuyện ấy không chỉ là một vụ án, mà còn là tấm gương phản chiếu công lý, quyền lực và những toan tính nơi cung đình. Hãy cùng Nhàn Năm Việt đi ngược dòng lịch sử để khám phá kỳ án Lệ Chi Viên, bí mật chôn vùi suốt 6 thế kỷ. Thế kỷ 15, sau gần 20 năm kháng chiến gian khổ, nghĩa quân Lam Sơn đã giành thắng lợi lẫy lừng. Triều Lê Sơ ra đời trong tiếng reo hò của muôn dân, ánh vàng son rực rỡ phủ khắp non sông. Nhưng đằng sau sự huy hoàng ấy là những bóng tối chực chờ. Một triều đại mới dựng, nhai vàng còn chưa vững, quyền lực chưa thật ổn định. Trong cung đình, quan lại ganh đua, phe phái đấu đá. Hậu cung, chốn tưởng như êm đềm, lại dậy sóng với những toan tính âm thầm. Chính từ nơi ánh sáng và bóng tối giao hòa ấy, một bi kịch lịch sử sẽ nổ ra. Nhắc đến triều Lê Sơ, không thể không nhắc đến Nguyễn Trãi, bậc khai quốc công thần, trí tuệ lẫy lừng. Ông là người đã góp công lớn trong khởi nghĩa Lam Sơn và để lại Bình Ngô Đại Cáo, bản tuyên ngôn độc lập đầu tiên của dân tộc. Nhưng lịch sử vốn trớ trêu, càng sáng rực càng dễ bị đố kỵ. Trong lòng dân, ông là ngọn đèn soi sáng chính nghĩa. Nhưng trong chốn triều đình, ánh sáng ấy lại khiến nhiều kẻ chói mắt. Nguyễn Trãi, người vừa là trụ cột của triều Lê, vừa là cái dai mà không ít thế lực muốn nhổ bỏ. Bên cạnh Nguyễn Trãi là một người phụ nữ đặc biệt, Nguyễn Thị Lộ. Bà xuất thân nho nhã, học vấn uyên thâm, là nữ học sĩ hiếm hoi được bước chân vào chốn cung đình. Bà thông minh, tài hoa, giỏi đàn, giỏi thơ, lại mang phong thái dịu dàng. Chính sự duyên dáng ấy đã khiến vua Lê Thái Tông sủng ái, thường cho ở bên cạnh. Nhưng càng được yêu quý, bà càng trở thành tâm điểm của những lời xì xào. Trong hậu cung, phi tần ghen ghét thì thầm: một nữ học sĩ mà được sủng ái hơn cả phi tần ư? Chẳng lẽ vua lại mê mẩn tài văn chương đến vậy? Ánh mắt ghen ghét, những nụ cười chua chát, những cái gật gù đầy ẩn ý, tất cả âm thầm bủa vây Nguyễn Thị Lộ. Có kẻ lợi dụng cơ hội này để gieo rắc thị phi. Người đàn bà ấy thân cận bên vua quá mức, liệu có mưu đồ gì chăng? Những lời đồn ấy, khi lan ra khỏi tường son hậu cung, đã thành thứ vũ khí nguy hiểm. Chúng len lỏi vào tai những quan lại vốn đã bất mãn với Nguyễn Trãi, châm thêm ngọn lửa ngờ vực trong lòng triều đình. Và chính từ nơi này, mầm móng bi kịch đã được gieo xuống. Đêm mùa hạ năm 1442, ánh trăng treo lơ lửng trên bầu trời Lệ Chi Viên, soi xuống hành cung vắng lặng. Nhà vua Lê Thái Tông sau một ngày đi săn và tiệc rượu cùng các quan trở về tẩm điện nghỉ ngơi. Đột nhiên, từ trong cung vang lên tiếng kêu thất thanh: Hoàng thượng làm sao vậy? Nhà vua đột ngột ôm ngực, sắc mặt tái nhợt, mồ hôi vã ra như tắm, nhài thở gấp, hơi thở ngắt quãng. Các thị nữ hoảng loạn chạy đi gọi người. Trong chốc lát, thái y vội vã chạy vào, tay run rẩy cầm hộp thuốc. Ánh nến bập bùng soi rõ những gương mặt hốt hoảng. Họ đặt tay lên mặt, lắc đầu liên hồi. Một vị đại thần bật tiếng run run: Hoàng thượng trúng độc sao? Hay bệnh phát bất ngờ? Cả gian phòng náo loạn,
quan quân chen chúc quanh long sàng, ánh mắt nhìn nhau đầy nghi hoặc. Thái y cố gắng kê thuốc, xoa bóp, nhưng chỉ trong thoáng chốc, hơi thở của nhà vua càng lúc càng yếu dần. Những tiếng rên khe khẽ ngắt quãng, rồi im bặt. Khoảnh khắc chết chóc phủ xuống, tiếng gào thảm thiết xé toang đêm tối. Hoàng thượng, băng hà rồi. Cả hành cung như sụp đổ. Đêm định mệnh ở Lệ Chi Viên đã mở ra một chương đen tối trong lịch sử Đại Việt. Nếu bạn thấy câu chuyện đang cuốn hút, hãy nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để đồng hành cùng ngàn năm Việt trong những hành trình khám phá lịch sử tiếp theo nhé. Cái chết của nhà vua nhanh chóng biến thành một vụ án kinh hoàng. Tất cả mũi nhọn cáo buộc dồn vào Nguyễn Trãi và Nguyễn Thị Lộ. Phiên xử diễn ra chóng vánh, không cần tranh biện, không cần chứng cứ. Công lý bị che mắt bởi âm mưu. Và rồi, bản án khủng khiếp được tuyên: tru di, tam tộc. Đây là hình phạt nặng nề nhất trong luật pháp phong kiến, nghĩa là không chỉ Nguyễn Trãi mà cả cha mẹ, anh em, con cháu, họ hàng bên nội, bên ngoại, tất cả đều bị xử tử. Đàn ông bị chém đầu, đàn bà bị giết sạch, trẻ nhỏ vô tội cũng không tha. Chỉ trong một ngày, ba họ bị xóa sổ, máu nhuộm đỏ pháp trường, tiếng khóc than vang trời dậy đất. Sự khắc nghiệt của bản án này không chỉ nằm ở cái chết, mà còn ở nỗi tuyệt diệt. Một dòng họ bị bứng gốc khỏi lịch sử, không còn lấy một mầm sống để nối dõi. Nguyễn Trãi, một bậc đại thần từng dốc cả đời vì xã tắc, nay phải chết trong nỗi oan khóc tận cùng, mang theo cả gia tộc xuống mồ. Liệu Nguyễn Trãi thực sự có tội, hay tất cả chỉ là một màn kịch được sắp đặt? Có kẻ nói đó là cái bẫy do những thế lực muốn loại bỏ công thần. Có người cho rằng đó là âm mưu nhằm che giấu những bí mật hậu cung. 6 thế kỷ đã trôi qua và câu hỏi ấy vẫn treo lơ lửng. Lịch sử như một tấm gương mờ chỉ phản chiếu những bóng hình lờ nhờ. Ai mới thực sự là kẻ giật dây đứng sau kỳ án Lệ Chi Viên? Câu trả lời có lẽ sẽ mãi mãi chìm trong bóng tối. Thế nhưng khi nhìn lại, có quá nhiều điểm mâu thuẫn trong vụ án này. Thứ nhất, cái chết của Lê Thái Tông diễn ra quá đột ngột, không hề có bằng chứng rõ ràng về đầu độc. Nhiều sử gia cho rằng có thể đó chỉ là bệnh cảm hoặc sốt rét ác tính, vốn rất dễ gây tử vong trong bối cảnh y học thô sơ. Thứ hai, việc chỉ trong vài ngày sau cái chết của nhà vua, bản án tru di tam tộc đã được ban ra. Quá nhanh, quá vội. Điều này cho thấy có bàn tay sắp đặt từ trước, không phải một quá trình điều tra công minh. Thứ ba, sự hiện diện của Nguyễn Thị Lộ bên vua vốn hợp lẽ, bởi bà là nữ học sĩ được giao trách nhiệm chăm sóc hầu chuyện, giữ tinh thần cho nhà vua. Việc bà bị biến thành tội nhân chỉ dựa trên định kiến và lời đồn thổi. Chính những mâu thuẫn này đã khiến hậu thế đặt ra hàng loạt giả thuyết. Phải chăng đây là âm mưu phe cánh trong triều muốn lại bỏ công thần? Hay là sự sắp đặt từ hậu cung nhằm che giấu bí mật và bảo vệ lợi ích riêng? Hoặc đơn giản hơn, nhà vua chỉ chết vì bệnh, nhưng cái chết ấy bị biến thành cái cớ để trừ khử Nguyễn Trãi. Sau này, khi Lê Thánh Tông minh oan, những bằng chứng mâu thuẫn ấy càng sáng rõ. Lịch sử đã trả lời thay cho thời gian. Nguyễn Trãi không có tội. Từ ngày ấy, tên tuổi Nguyễn Trãi bị vấy bẩn. Người dân thương tiếc, gọi ông là oan hồn ngàn năm. Nhưng triều đình im lặng. 22 năm ròng, cái tên Nguyễn Trãi bị xóa khỏi chính sử, bị phủ mờ bởi bản án tru di. 22 năm, một bóng tối bao phủ che lấp ánh sáng của một bậc anh hùng. Thời gian trôi đi, khi ngai vàng đã vững, vua Lê Thánh Tông, vị minh quân kiệt xuất, nhìn lại quá khứ.
ông hiểu muốn củng cố triều đại phải trả lại công bằng cho lịch sử. Và thế là một quyết định trọng đại được đưa ra: minh oan cho Nguyễn Trãi. Công lý bị vùi dập 22 năm, nay được khơi dậy dưới ngòi bút của một vị minh quân. Chiếu chỉ được ban ra long trọng và thiêng liêng, tên tuổi Nguyễn Trãi được rửa sạch. Con cháu còn sót lại của ông được truy tìm, đưa về chăm sóc nuôi dưỡng. Trong đó nổi bật nhất là Nguyễn Anh Vũ, người con trai còn sống sót sau biến cố, từng lớn lên trong cảnh lưu lạc, nhờ dân gian cưu mang, nay được vua Lê Thánh Tông đón về triều, trao cho chức tước, bù đắp phần nào nỗi đau cho dòng họ. Chiếu chỉ ấy, với câu ngợi ca ức trai tâm thượng quan khuê tảo, tấm lòng Nguyễn Trãi sáng như sao khuê, không chỉ rửa sạch oan khuất mà còn làm rạng danh hậu duệ, khiến gia tộc từ tro tàn đứng dậy, một lần nữa được khắc tên trong sử sách. Kỳ án Lệ Chi Viên không chỉ là một câu chuyện bi thảm của lịch sử, đó còn là tấm gương soi rọi muôn đời sau. Quyền lực có thể che giấu sự thật, có thể bóp méo công lý, nhưng không thể vùi lấp mãi mãi. Công lý có thể bị trì hoãn, nhưng nó sẽ trở lại. Và mỗi khi ta ngước nhìn lên bầu trời, thấy sao khuê vẫn sáng, là ta lại nhớ đến Nguyễn Trãi, một con người, một trí tuệ, một tấm lòng son đã bị oan khuất, nhưng rồi đã được lịch sử trả lại sự công bằng. Câu chuyện về kỳ án Lệ Chi Viên đã khép lại, nhưng dư âm của nó vẫn còn vang vọng trong lịch sử dân tộc. Một bậc công thần tận trung bị hàm oan, một triều đại rực rỡ nhưng đầy sóng lầm, và bài học công lý có thể bị chôn vùi nhưng không thể biến mất. Bạn nghĩ sao về vụ án này? Liệu Nguyễn Trãi chỉ là nạn nhân của âm mưu cung đình, hay còn những bí mật sâu xa nào chưa được hậu thế giải mã? Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận bên dưới để chúng ta cùng thảo luận. Và đừng quên nhấn like, đăng ký kênh, cùng bấm chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình khám phá lịch sử tiếp theo. Mỗi lượt theo dõi của bạn chính là nguồn động lực để ngàn năm Việt tiếp tục mang đến những câu chuyện hấp dẫn từ quá khứ. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sau.